Vâng, kính thưa các bạn, hôm nay mình đang đứng tại bảo tàng Tây Xuân Nguyễn Huệ nha các bạn. Đây là chung quanh quang cảnh đây là ở sau lưng mình là bảo tàng của vua Quang Trung. Đây là cái tượng của ông ở sau đó các bạn. Còn đây là phía chung quanh, đây là cái cổng chào các bạn. Sau lưng mình là cổng chào cái vua Quang Trung. Ngày mùng 5 tháng 5, mùng 5 tháng Giêng là cái ngày lễ đóng ngọc, tái hiện lại cái làm quánh giặc ngày chiến thắng Đống Đa, ngọc hồi Đống Đa các bạn. Đây tất cả xung quanh ở sau đây là cái cổng chính. Đây là chung quanh, đây là qua cái con cầu và không biết làm cũng mới làm này các bạn, con cầu này cũng mới làm. Mình đang ở bên quê mẹ của vua Quang Trung, quê mẹ vua Quang Trung cách đây khoảng 3 cây số các bạn. Mình mới quay bên đó một cái clip là quê mẹ. Bây giờ mình đi qua bên đây là cái cầu đá rồi các bạn, đá mà các con chạm cái con ngựa này cũng công phu lắm các bạn. Đây các bạn, chạm hắn vô đây luôn, chạm hắn con ngựa lên, khắc con ngựa lên trên miếng đá đó luôn, chứ không phải là mình ghép đâu các bạn, hắn trên miếng đá đó luôn. Bây giờ mời các bạn đi theo mình là đi vô cái bảo tàng này các bạn. Đây là vô bảo tàng. Để mình xin vâng, kính thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang đến bảo tàng của Quang Trung Nguyễn Huệ nha các bạn. Đây là chân dung của hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ. Quang Trung hoàng đế sinh 1753 và mất 1792 nha các bạn. Tất cả những cái quang cảnh của ngài là ngài sinh ra ở đây và ngài chinh Nam dạt Bắc ở ngoài Hà Nội. Mình Thanh Long Vlog cũng mừng là đã đi đến Gò Đống Đa tại đường Tây Sơn ở Hà Nội nha các bạn. Ngài dẹp 22 Hoàng Quân Thanh ở ra ngoài đó, dẹp giặc ngoài đó là ngài cũng làm một cái có một cái di tích ngài người đó nha các bạn, người Hà Nội. Thì mình cũng may là mình ra ngoài đó là cách đây hơn 20 năm rồi các bạn, 23 năm. Mình có đi ra ngoài đó một lần là ông cũng có người nhà nước mình cũng có thờ là Quang Trung Nguyễn Huệ rồi đường Tây Sơn, Gò Đống Đa, Hà Nội. Thì xin mời các bạn bây giờ đi vào bảo tàng Quang Trung nha các bạn. Đây là chung quanh cái bảo tàng Quang Trung. Thì mình xin ghi lại là những cây súng thần công của ngày xưa đó các bạn ơi. Cây súng thần công của vua Quang Trung vẫn còn đây. Thì những cái thời bấy giờ 500 mấy chục năm rồi các bạn. Đây là những cây súng để mình coi thứ là súng thật chứ không phải súng giả đâu các bạn. Đây là súng thật, súng thần công cái thời đó. Để mình coi thứ là nó bằng chắc bằng đồng đó các bạn. Đây để mình lấy cái chìa khóa mình gõ thôi. Đây là các bạn ơi, những cái cây súng của cái thời đó mà cái chìa khóa xe mình không biết mình bó đâu rồi. Để mình gõ thử là nó chất liệu gì mà nó nằm ở đâu các bạn. Đây là cái rồi mình bó một xe rồi. Đây các bạn, một khối đặc luôn, có lỗ đây các bạn ạ. Đó, lỗ đường kính nó khoảng 10 cm nha các bạn. Là đúc cái bánh này, cái bánh bằng sắt, là chắc lẽ mới ấy lại, mới sửa lại hay sao. Đây cái bệ đó, 4 cây, bên này 3 cây, với bên kia là 3 cây nữa là 6 cây các bạn. Đây là tái hiện lại những cái bức phù điêu của nhà Tây Sơn Nguyễn Huệ các bạn. Đây là con voi. Đây là những cái vật trưng bày để bán đồ lưu niệm các bạn, trưng bày đồ lưu niệm chẳng hạn như ba ông Tâm Đa. Thì tất cả những tái hiện ở đây là những chỗ nào cũng có cái quà lưu niệm đó các bạn. Thì đây là ba cây nha các bạn, 3 cây súng thần công đó, 1 cây, 2 cây, 3 cây. Bên này cũng là 3 cây nữa. Thì bảo tàng, tất cả bảo tàng của Quang Trung. Bên kia cũng 3 cây nữa các bạn, 3 cây này. Thì mình xin tái hiện lại, quay lại cái cảnh đúng là của bảo tàng Quang Trung này các bạn. Đó, bảo tàng Quang Trung, bảo tàng Quang Trung tại thị trấn Phú Phong.
tỉnh Bình Định nha các bạn. Đây bên đây ba cây súng thần công của thời ấy nha các bạn. Cái thời ấy mà nó cũng có một cái súng này là cũng cả một vấn đề về lịch sử chứ không phải là ít đâu các bạn, hơn 500 năm 600 năm gì rồi đó, cả một cái lịch sử chứ không phải là ít. Thì mình xin tái hiện lại cái lúc nãy mình đã có cái sau của chữ Lý Quang Trung kia mà mình quên mất. Thưa các bạn, đây là những cái vật trưng bày ở ngoài cửa bảo tàng Quang Trung Nguyễn Huệ nha các bạn. Cũng đầy đủ là những hồ lô, những ông địa tâm đa, những cái vật dụng mà sử dụng hàng ngày, quẹt tiếp bô, chuỗi và tất cả những vật liệu mà để kỷ niệm. Nếu ai đến là có đồ kỷ niệm, bên đây là hồ lô các bạn. Để cho quay tí nha cô. Hồ lô với lục bình, bạn sự như ý Phật Di Lặc thì tất cả cái đây các bạn đi đến đây là có người phục vụ tận tình và bán đầy đủ những vật liệu, chẳng hạn như đây là ghi ấn sách của Quách Tấn, Quách Giao, nhà Tây Sơn, là ấp Tây Sơn, Tiếu Sứ và những gì đó là bạn tham khảo là có đầy đủ trong đó. Thưa các bạn, đây là cái cổng của hai cái cửa này các bạn, cái cửa giữa và ngoài cửa chính. Tôi xin chào ba anh em Tây Sơn, cho tôi xin quay một tí. Đây là cái khung cảnh của nhà đánh cho để tóc dài, đánh cho để tóc dài, đánh cho để răng đen, đánh cho nó tích luân bất phản, đánh cho nó phiến giác bất hồn, đánh cho sử tri nam quốc anh hùng, chi hữu chủ. Mình đọc lại nha các bạn. Đánh cho để tóc để dài tóc, đánh cho để dài tóc, đánh cho để răng đen, đánh cho nó chích luân bất phản, đánh cho nó phiến giác bất hồn, đánh cho sử tri nam quốc anh hùng, chi hữu chủ. Đó là hình như lời hiệu triệu của Tây Sơn Nguyễn Huệ đó các bạn. Thì đây là cái quang cảnh của ba anh em của nhà Tây Sơn. Xin mời các bạn, đây là làm đèn đồng nha các bạn. Tất cả là đèn đồng. Ở sau cái phù điêu này là tất cả lính của nhà Tây Sơn của thời bấy giờ nha các bạn. Lính nhà Tây Sơn đang tập trận để mà chuẩn bị ra đánh giặc đó các bạn. Sau cái tấm phù điêu này đó, mình xin ghi lại những cái quang cảnh đó. Xung quanh như bên kia là cũng là cái hình tập trận đó các bạn. Nhưng mà giờ cũng sáng thì họ cấp điện á, ngày thường họ cấp điện mình thấy nó hơi tối một tí. Ở bên này là cũng cái sự sống bình thường của người dân thời bấy giờ. Hai bên là hai cái bức phù điêu. Còn ở giữa cái bức phù điêu này là quân lính của nhà Tây Sơn Nguyễn Huệ đang tập trận nha các bạn. Thì Thanh Long Vlog xin lại làm cái clip này là tại thành phố, tại thị trấn Phú Phong, thị trấn Phú Phong Tây Sơn, thị trấn Phú Phong với gì Tây Sơn Bình Định hả cô? Thị trấn Tây Sơn Bình Định. Thị trấn Phú Phong thì các bạn có dịp là muốn ghé lại thăm cái bảo tàng Quang Trung Nguyễn Huệ thì xin mời các bạn mình tham khảo cái clip này, và các bạn đi thêm một tí nữa thì vô đây lần thứ hai là các bạn sẽ thấy tất cả những hiện trạng của Tây Sơn, nhà Tây Sơn Nguyễn Huệ. Là đây là cái phòng, đây là phòng thứ hai các bạn. Cái tháp đây, tháp Dương Long lúc nãy mình qua đây các bạn ơi. Đây gói là tháp Dương Long, đây lúc nãy mình có qua quay một cái clip đó các bạn. Tháp Dương Long 3 cái ngọn tháp thôi. Còn tháp chính là cao 38 m mà hai ngọn tháp nhỏ là cao, hai bên là cao 33 m đó các bạn. Đó là tháp Dương Long. Rồi để mình đọc cho các bạn. Đúng rồi, tháp Chàm Dương Long di tích quốc gia đặc biệt, quần thế kiến trúc Khách Chạm thế kỷ thứ 12, xã Bình Hòa, Tây Bình, Tây Sơn, Bình Định. Đó các bạn, đây là của cái tháp Dương Long. Còn đây là khu du lịch sinh thái Hầm Hô. Đúng rồi, ngày hôm qua mình cũng có quay được một cái clip ở Hầm Hô đó các bạn. Còn đây là cái khu tưởng niệm cụ Nguyễn Sinh Sắc tại hiện đường
Tạng di tích huyện Đường Bình Khê, xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Khu tưởng niệm của cụ đó là mình chưa vào nha các bạn, cái đó mình nói thật rồi, chưa vào là nói chưa vào. Còn đấy là đền thờ Song Thông Tây Sơn Tam Kiệt, xã Bình Thành, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Đền thờ Song Thông, cái này mình cũng nãy là cái chỗ mẹ sinh ra thì ở đấy rồi, cho đền thờ thì chưa. Cái này là khu tâm linh Đài Kính Thiên. Đài Kính Thiên ngày hôm qua mình vào rồi đây. Hồi Sơn, Bình Tường, Tây Sơn, Đài Kính Thiên. Đó là ngày hôm qua mình có vào đó, là sơ đồ hành chính huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Còn cái khúc này là đền thờ Đô đốc Bùi Thị Xuân. Đó là cái xung quanh cái quan cảnh. Còn trong này là đền thờ nhà yêu nước Mai Xuân Thưởng. Cái đây hôm qua mình có vào. Thì xin thưa các bạn, xin các bạn theo mình. Đây bắt đầu vô trong đây là phần trưng bày của Bảo tàng Tây Sơn Nguyễn Huệ nha các bạn. Sứ Quảng Nam phì diêu nhất thiên hạ, ba phủ quy dân Quảng Ngãi gia định. Thì thóc gạo không kể xiết, khách bắt buôn bán quen, khen không ngớt lời. Miền Tây hai phủ thanh điện, sản vôi như trâu ngựa, nhà dân đều chăn nuôi. Quy Nhơn Quảng Ngãi cũng có. Đây là những cái quyển sách của cái nhà Tây Sơn thời bấy giờ nha các bạn. Người đấu gươm, mẹ gánh con. Đây là những quyển sách bằng chữ nho thì mình không biết được các bạn. Đây là bản đồ chiến tranh Lê Mạc, Nam Triều, Bắc Triều, chiến tranh Lê Định Nguyễn. Đó là những cái tàn tích mà của Quang Trung Nguyễn Huệ để lại các bạn. Đây là những cái đồng bạc của thời bấy giờ. Tác phẩm cùng có 5 khúc. Tác phẩm kiến văn tiêu lục, tác phẩm sử Việt tiêu ác. Đây là những cái tái hiện lại cái sự sống của nhà Tây Sơn cái thời bây giờ thì các bạn. Của năm Đinh Dậu 10, Thanh Long thế kỷ thứ 10. Tranh minh họa trên sông Hội An. Cái lúc mà thương giảng nổi tiếng đòn trong thế kỷ thứ 15, 18 để lại trong tác phẩm của hành trình 997-902 này. Đây là cái trống, cái chiên đã lâu dục cốt nặng hài, người ăn thịt người, trời đất thấu chân. Hòn khang hòn. Đây là tái hiện lại những quang cảnh là nhiều, chứ còn cái hiện vật thì hơi ít các bạn, hiện vật cũng ít. Thì sao rộng quá các bạn ơi. Ở đây ôn khung này thử, mấy khung này thử. Đây là cái chỗ vui chơi giải trí. Tái hiện lại cái thời đánh giặc của Quang Trung đó các bạn. Chính bạn Quang Thanh các bạn đó. Thì rồi mình xin quay clip này và xin kết thúc. Mình sẽ quay tiếp. Ở đây là mới một clip mà chưa mới có một nửa thôi các bạn. Mình cố gắng mình sẽ quay thêm một nửa nữa rồi. Chào các bạn, thân chào và chúc các bạn mình có hạnh phúc.